Sáng sớm ngày 7 tháng 11 năm 1941, trong bão tuyết mịt mù, Liên Xô đón chào lễ kỷ niệm 24 năm cách mạng tháng 10. Chỉ vài ngày trước đó, các đơn vị tiên phong của Đức đã tiến đến vùng ngoại ô Moscow. Chiến hỏa chỉ còn cách thành phố vài chục km. Máy bay Đức có thể ném bom điện Kremlin bất cứ lúc nào. Hitler ra lệnh cho các tướng lĩnh của mình phải chiếm bằng được Moscow trước khi mùa đông ập đến. Đối mặt với lực lượng thiết giáp Đức đang tiến công như vũ bão, không ai dám chắc liệu Moscow có thể chống đỡ được đợt tấn công tiếp theo hay không. Trong tình thế nguy nan đó, nhiều cơ quan chính phủ Liên Xô đã sơ tán khỏi Moscow về hậu phương an toàn hơn. Tuy nhiên, nhà lãnh đạo Liên Xô Stalin lúc này lại đưa ra một quyết định khiến các tướng lĩnh phải kinh ngạc: tiếp tục kiên thủ Moscow và tổ chức lễ duyệt binh trên quảng trường đỏ đúng như kế hoạch. Ngày hôm đó, Stalin khoác chiếc áo đại cán màu xám dày, vững bước lên bục diễn thuyết của lăng Lenin. Bên dưới, 28.467 chiến sĩ Hồng quân xếp hàng ngay ngắn, vai vác súng trường, bước đi với những nhịp chân mạnh mẽ và đanh thép, băng qua quảng trường đỏ để chịu sự kiểm duyệt. Những chiếc xe tăng T-34 gầm rú lăn qua, xích sắt nghiến lên mặt đất phủ đầy tuyết trắng, để lại những vết hằn sâu hoắm. Sau khi lễ duyệt binh kết thúc, những đơn vị này không quay về doanh trại mà tiến thẳng ra tiền tuyến, lao vào chiến trường đạn lạc tên bay. Khi máy bay ném bom của Đức đang lượn lờ trên bầu trời Moscow, Stalin đứng trên bục diễn thuyết, đối mặt với hàng ngàn hàng vạn người dân. Ông xúc động hô vang: "Nước Nga tuy rộng lớn, nhưng chúng ta đã không còn đường lùi, vì sau lưng chúng ta chính là Moscow." Sau khi chiến tranh Xô-Đức bùng nổ, chiến thuật chiến tranh chớp nhoáng Blitzkrieg của quân Đức đánh đầu thắng đó thế như vũ bão không thể ngăn cản. Trong khi đó, Hồng quân Liên Xô liên tiếp bại lui, những vùng lãnh thổ rộng lớn bị thất thủ. Chỉ trong vỏn vẹn hơn 3 tháng, quân đội Liên Xô tổn thất hơn 3 triệu binh lực, mất đi gần 1,5 triệu km vuông lãnh thổ. Hầu như toàn bộ vùng biên giới phía Tây đều rơi vào tay quân Đức. Dòng lũ thép của quân Đức liên tục tiến về mục tiêu Moscow. Tại trung tâm chỉ huy thời chiến hang sói Wolfschanz, Hitler dùng bút chì khoanh tròn thành phố Moscow trên bản đồ, mơ tưởng về cảnh tượng duyệt binh chiến thắng sau khi chinh phục Liên Xô. Để chiếm lấy trái tim của Liên Xô trong một đòn đánh quyết định, Hitler đã vạch ra kế hoạch tác chiến cho trận Moscow với mật danh chiến dịch báo táp Operation Typhoon. Quân Đức đã tung vào chủ lực của cụm tập đoàn quân trung tâm gồm 75 sư đoàn với tổng số 1,8 triệu quân, cùng 1.700 xe tăng, 14.000 khẩu pháo và 549 máy bay khả dụng. Trong khi đó, Liên Xô vừa trải qua thảm bại tại chiến dịch Kiev, binh lực thiếu hụt nghiêm trọng. Quân đội Liên Xô phòng thủ Moscow chỉ có 1,25 triệu người, 1.000 xe tăng, 7.600 khẩu pháo và vỏn vẹn 545 máy bay. So với quân Đức, có thể nói là thua kém toàn diện. Để ngăn chặn đà tiến của Đức, quân đội Liên Xô đã xây dựng 3 tuyến phòng thủ chính trước Moscow. Tuyến phòng thủ vòng ngoài, cách Moscow khoảng 100-150 km về phía Tây, bố phòng dọc theo hai thành phố Vyazma và Bryansk. Tuyến phòng thủ giữa, phòng tuyến Mozhask, cách Moscow khoảng 80 km về phía Tây, bao gồm Mozhask, Maloyaroslavets, Kaluga. Tuyến phòng thủ chính Moscow là lá chắn quý tùng bao quanh ngoại vi thành phố, cấu thành từ hào chiến đấu, hào chống tăng và lượng lớn lô cốt. Rạng sáng ngày 30 tháng 9 năm 1941, màn sương mỏng ngoại ô Moscow bị xé toạc bởi tiếng gầm của động cơ. Hai mũi tấn công gọng kìm của địch bắt đầu triển khai toàn diện. Tập đoàn quân thiết giáp số 2 của Guderian tiên phong tấn công vào phòng tuyến Bryansk. Cùng lúc đó, tập đoàn quân thiết giáp số 3 của Hoth và số 4 của Hopner sẽ toạc lỗ hổng từ phía Bắc, giáng xuống Vyazma như một chiếc búa sắt. Mặc dù lực lượng phòng thủ của Liên Xô tại hướng Vyazma khá đông đảo, bao gồm các tập đoàn quân số 16, 19, 20 và 24, với tổng binh lực khoảng 330.000 người, nhưng do chỉ huy hỗn loạn và thiếu phối hợp, hệ thống phòng thủ đã lộ ra những lỗ hổng chết người. Quân Đức ngay từ đầu đã thể hiện sức tấn công mạnh mẽ. Ngày 2 tháng 10, pháo binh Đức bắn phá dữ dội vị trí quân Liên Xô suốt nhiều giờ,
Sau đó máy bay ném bom Stuka bổ nhào phá hủy chính xác hệ thống thông tin và hậu cần. Ngay sau đó, quân thiết giáp của Hoth nhanh chóng thọc sâu, lợi dụng tính cơ động cao để vòng qua bộ binh Liên Xô đang cố thủ, bao vây từ hai cánh, khiến quân Liên Xô không thể phản kích hiệu quả. Ngày 4 tháng 10, quân Đức đã hình thành vòng vây quanh Vyazma. Quân Liên Xô lâm đầu cảnh khốn cùng do mất nguồn tiếp tế và viện trợ. Ở phía Nam, cuộc tấn công cũng diễn ra vô cùng thuận lợi. Phụ trách phòng thủ hướng Bryansk là tập đoàn quân số 50 do Yeryomenko chỉ huy, cùng các tập đoàn quân số 3 và 13. Tuy nhiên, các đơn vị này vừa trải qua thảm bại ở Kiev, chưa hoàn tất việc tái tổ chức nên sức chiến đấu bị suy giảm nghiêm trọng. Quân Liên Xô dựa vào địa hình, sông ngòi và rừng rậm để xây dựng công sự, nhưng do thiếu vũ khí chống tăng, họ khó lòng tổ chức kháng cự hiệu quả trước xe tăng Đức. Tập đoàn quân thiết giáp số 2 của Guderian tiến công mãnh liệt theo hướng Orion. Dưới sự yểm trợ của hỏa lực mạnh, họ nhanh chóng chọc thủng tiền duyên phòng tuyến Bryansk và thọc sâu vào nội địa. Đến ngày 7 tháng 10, quân Liên Xô ở hướng Bryansk cũng bị bao vây hoàn toàn. Dù nỗ lực phá vây nhiều lần, nhưng trước sự phong tỏa nhanh chóng và tấn công chính xác của Đức, phần lớn quân Liên Xô bị kẹt trong vòng vây, cuối cùng buộc phải đầu hàng hoặc bị tiêu diệt. Đến đây, giai đoạn 1 của chiến dịch báo táp đại thắng. Các trận đánh tại Vyazma và Bryansk liên tiếp báo tin thắng trận cho Đức. Quân Liên Xô tổn thất hơn 600.000 người. Chỉ trong một tuần ngắn ngủi, tuyến phòng thủ đầu tiên của Liên Xô đã bị xé nát hoàn toàn. Quân Đức ngày càng tiến gần Moscow. Cục diện chiến tranh đối với Liên Xô dường như trở nên tuyệt vọng hơn bao giờ hết. Sự hoảng loạn tại Moscow và cuộc đại di tản. Thất bại thảm hại của quân đội Liên Xô ở tuyến phòng thủ vòng ngoài đã khiến cả Moscow chấn động. Quân Đức đã tiến đến cách Moscow chưa đầy 100 km. Cả nước lòng người hoang mang, tin đồn lan tràn khắp nơi. Ngày 15 tháng 10, Ủy ban Quốc phòng Nhà nước Liên Xô thông qua nghị quyết tuyệt mật số 801 lên kế hoạch sơ tán các cơ quan chính phủ từ Moscow đến Kuibysev, Samara. Bộ Dân ngụy Ngoại giao, Bộ Tổng tham mưu và các cơ quan quan trọng khác bắt đầu di chuyển. Thi hài Lenin cũng được bí mật chuyển đến Tyumen. Việc sơ tán các cơ quan chính phủ và công chức càng làm gia tăng sự hoảng loạn của cư dân Moscow. Trên đường phố xuất hiện làn sóng người dân tháo chạy, giao thông tê liệt trong chốc lát, an ninh hỗn loạn. Thậm chí có kẻ còn nhân cơ hội này cướp bóc các cửa hàng. Đại sứ Anh tại Liên Xô Stafford Cripps trong bức điện mật gửi Thủ tướng Churchill ngày 20 tháng 10 đã nhận định rằng chính quyền Bolshevik có thể sụp đổ trong vòng 2 tuần tới. Phố Wall của Mỹ cũng bắt đầu bán tháo trái phiếu Liên Xô. Để ổn định cục diện, chính phủ Liên Xô tuyên bố Moscow trong tình trạng thiết quân luật, thực hiện nghiêm ngặt lệnh giới nghiêm, quy định tất cả người trưởng thành phải tham gia chiến đấu hoặc xây dựng công sự. Ngoài ra, các nhà máy trong thành phố Moscow chuyển sang sản xuất quân sự toàn diện. Đông đảo người dân được tổ chức để đào hào chống tăng và chiến hào. Thiên Thời và Đại tướng Bùn. Quân Đức sau khi giành thắng lợi ban đầu vốn định tiến nhanh đến tuyến phòng thủ thứ hai, nhưng Thiên Thời không chiều lòng người. Ông trời đã đứng về phía Liên Xô, gửi tặng quân đội Liên Xô món quà đầu tiên, mưa thu. Từ giữa tháng 10, mùa mưa ập đến bất ngờ, gây ra những khó khăn không tưởng cho quân Đức. Mưa bão biến những con đường đất ở nông thôn thành những đầm lầy bùn nhão nhoét. Xe tải trượt bánh trong nước bùn, xích xe tăng lún sâu vào vũng lầy khó lòng tiến lên. Gầm xe ô tô bị bùn nhão bít chặt. Các đơn vị cơ giới hóa của Đức lâm vào cảnh tiến thoái lưỡng nan trong môi trường như vậy. Thậm chí việc hành quân của binh lính cũng trở nên cực kỳ khó khăn. Tốc độ tiến quân mỗi ngày từ 30 km giảm mạnh xuống chỉ còn 3 km, trong khi lượng nhiên liệu tiêu thụ lại gấp 3 lần bình thường. Nhiều lúc, binh lính Đức phải dùng tay không đào bùn để kéo xe ra khỏi hố. Guderian đã viết trong bức điện khẩn gửi Hitler: xe tăng của chúng ta đã trở thành những cỗ quan tài sắt trong vũng lầy. Thời gian binh lính dùng dây cáp kéo xe còn nhiều hơn thời gian chiến đấu. Bùn lầy không chỉ ảnh hưởng tốc độ hành quân mà còn ảnh hưởng nghiêm trọng đến việc tiếp tế. Hệ thống hậu cần của Đức vốn đã rất căng thẳng, nay do đường xá gần như không thể đi lại, việc truyền tải đạn dược, nhiên liệu và thực phẩm bị cản trở cực độ.
Nhiều đơn vị tiền tuyến cạn kiệt nhiên liệu, buộc phải tạm dừng hoạt động. Quân Đức vốn đang khí thế hừng hực, nay lại rơi vào tình cảnh khốn đốn chưa từng có tại nơi chỉ cách Moscow chưa đầy 100 km. Vùng đất lầy lội đã giúp Liên Xô giành được 20 ngày quý báu để thở. Liên Xô tổng động viên và củng cố phòng tuyến. Liên Xô tận dụng cửa sổ thời gian khi quân Đức đình trệ do thời tiết xấu để thực hiện công tác chuẩn bị phòng thủ và động viên thời chiến chưa từng có. Đầu tiên là bổ sung lượng lớn binh sĩ. Do tổn thất nặng nề trong giai đoạn đầu chiến tranh, Liên Xô khẩn cấp tuyển mộ tân binh trên toàn quốc, động viên lính dự bị bổ sung cho tiền tuyến, giảm bớt vấn đề căng thẳng về binh lực. Stalin còn nhận được xác nhận từ điệp viên Liên Xô tại Tokyo, Nhật Bản. Gần đây, Nhật và Mỹ đang dương cung bạt kiếm. Nhật không có ý định liên thủ với Đức tấn công Liên Xô. Do đó, có thể điều động tinh nhuệ từ Viễn Đông sang châu Âu. Thế là, Stalin lập tức điều 30 sư đoàn Siberia về phòng thủ Moscow, đưa 1.200 xe tăng và 850 chiến đấu cơ đang trấn giữ biên giới Mãn Châu vào chiến trường châu Âu. Để ổn định quân tâm, Bộ Tổng tư lệnh tối cao quân đội Liên Xô đã cách chức Konev, người chỉ huy thất bại trong chiến dịch Vyazma, và giao quyền chỉ huy phòng thủ Moscow cho Zhukov, người đã có biểu hiện xuất sắc trước đó. Sau khi nhậm chức, Zhukov đã áp dụng các biện pháp quyết liệt để ngăn chặn quân đội tan rã, không nương tay với những kẻ hèn nhát bỏ chạy, đảm bảo ý chí chiến đấu của quân phòng thủ Moscow. Trong thời gian quân Đức giảm tốc độ tấn công, quân đội Liên Xô gấp rút tu sửa phòng tuyến Mozais. Đây là lá chắn hoàn chỉnh cuối cùng trước mặt Moscow. Một khi bị chọc thủng, quân Đức có thể trực tiếp uy hiếp nội thành Moscow, nên có giá trị chiến lược vô cùng quan trọng. Quân đội Liên Xô dựa vào sông ngòi tự nhiên và địa hình để xây dựng hệ thống phòng ngự kiên cố tại đây. Trong nội thành Moscow, chính quyền thành phố đã huy động khoảng 250.000 người dân, bao gồm công nhân, phụ nữ, học sinh, sinh viên và người cao tuổi tham gia xây dựng công sự phòng thủ. Họ đào lượng nới chiến hào, hầm trú ẩn, hào chống tăng trên các đường phố và ngoại vi thôn trấn. Tại các đường phố chính và vùng ngoại ô, họ bố trí bao cát, chướng ngại vật bằng gỗ và nhím chống tăng bằng sắt để làm chậm tốc độ tấn công của quân Đức. Nhiều nhà máy, trường học, tòa nhà chính phủ được cải tạo thành các cứ điểm phòng thủ. Cửa sổ các khu chung cư được bịt kín bằng ván gỗ hoặc bao cát để giảm thiểu thiệt hại do pháo kích. Chính quyền thành phố Moscow đã thành lập nhiều sư đoàn công nhân, tiểu đoàn sinh viên và dân quân tự vệ. Họ được huấn luyện quân sự cơ bản, chuẩn bị bước vào cuộc chiến đường phố với quân Đức, thực hiện cuộc kháng cự cuối cùng. Các nhà máy cũng tăng ca sản xuất vũ khí đạn dược. Các doanh nghiệp quân sự lớn được khẩn trương cải tạo để sản xuất xe tăng, súng đạn và vật tư quân sự suốt ngày đêm. Trên tuyến đường sắt Siberia, tất cả các tàu chở khách cũng bị trưng dụng để ưu tiên vận chuyển xe tăng T-34, đảm bảo nguồn cung cho quân đội. Khi các đơn vị thiết giáp của Đức đang sa lầy và di chuyển khó khăn, thì trong khoảng thời gian quý giá này, Liên Xô đã hoàn thành cuộc động viên thời chiến chưa từng có. Hàng chục ngàn quân viện trợ lần lượt đổ về. Phòng tuyến Mozais được củng cố và định hình chỉ trong vài tuần ngắn ngủi. Hệ thống chiến hào sâu, chướng ngại vật chống tăng, hòa điểm súng máy bên ngoài Moscow được bố trí khắp các vị trí trọng yếu, đảm bảo quân Đức không thể dễ dàng đột phá. Khi quân Đức tập hợp lại và chuẩn bị phát động đợt tấn công mới vào Moscow, đối thủ mà họ phải đối mặt không còn là những người lính hoảng loạn thất thần nữa, mà là một đội quân thép đã lột xác hoàn toàn, thề chết bảo vệ Tổ quốc. Cuộc chiến giằng co tại phòng tuyến Mozaisk. Sau khi khắc phục được ảnh hưởng của bùn lầy, quân Đức bắt đầu phát động lại cuộc tấn công, cố gắng chọc thủng phòng tuyến Mozaisk. Tuy nhiên lần này, đối mặt với sự phòng ngự kiên cố đã được chuẩn bị kỹ lưỡng của quân Liên Xô, quân Đức vấp phải sự kháng cự ngoan cường. Tập đoàn quân số 5 của Liên Xô đã xây dựng hệ thống phòng ngự phức tạp ở ngoại vi các thị trấn, bao gồm bãi mìn, dây thép gai và hào chống tăng, khiến bước tiến của quân Đức trở nên vô cùng khó khăn. Mặc dù quân Đức huy động hỏa lực mạnh để ném bom, nhưng phòng tuyến của Liên Xô vẫn không bị xé toạc hoàn toàn. Các trận chiến tại Maloy Yaroslavets và Kaluga cũng diễn ra vô cùng ác liệt. Quân Liên Xô dựa vào các kiến trúc đô thị và địa hình để tiến hành chiến tranh đường phố.
Quân Đức tuy trang bị tinh nhuệ nhưng khó triển khai tấn công quy mô lớn trong các con phố chật hẹp. Binh sĩ Liên Xô tận dụng các đống đổ nát và ngôi nhà làm nơi ẩn nấp, tiến hành chiến thuật giành giật từng căn nhà với quân Đức, khiến tốc độ tiến quân của đối phương chậm lại đáng kể. Đến cuối tháng 10, quân Đức vẫn chưa thể chọc thủng phòng tuyến Mozhainsk. Chiến đấu ác liệt nhiều ngày liên tiếp, cộng với ảnh hưởng của thời tiết buôn lầy, khiến quân Đức tổn thất nghiêm trọng, tuyến tiếp tế ngày càng căng thẳng. Bộ Chỉ huy Đức ban đầu dự tính đánh chiếm Moscow trong tháng 10, nhưng thực tế khó khăn hơn nhiều so với tưởng tượng của họ. Tại sở chỉ huy hang sói Wolfsands, Hitler bắt đầu cảm thấy bất mãn với cục diện trận chiến. Hắn nổi trận lôi đình với cấp dưới, cho rằng tiến độ của chiến dịch Moscow quá chậm chạp. Hắn ra lệnh cho các đơn vị phải tiến lên bằng mọi giá, kết thúc trận chiến càng sớm càng tốt. Cuối tháng 10 năm 1941, Hitler tập trung 51 sư đoàn, bao gồm 13 sư đoàn xe tăng và 7 sư đoàn cơ giới hóa để tấn công Moscow một lần nữa. Kế hoạch mới của Hitler là cánh Bắc, tập đoàn quân thiết giáp số 3 của Horst và số 4 của Hoppner với sự phối hợp của tập đoàn quân số 9 sẽ tấn công từ hướng Tây Bắc đi qua Klin để vu hồi bao vây Moscow. Cánh Nam, tập đoàn quân thiết giáp số 2 của Guderian sẽ tấn công theo hướng Tula, Kasira, Kolomna, áp sát Moscow từ phía Tây Nam. Mục tiêu chiến lược là hai cánh quân này sẽ hội quân tại Noginsk, cách Moscow 30 km về phía đông, từ đó hoàn tất vòng vây khổng lồ siết chặt lấy thủ đô Liên Xô. Quyết định táo bạo của Stalin. Một trận quyết chiến lớn mới sắp bùng nổ. Moscow đã đến thời khắc nguy cấp nhất. Ủy ban Quốc phòng nhà nước kêu gọi nhân dân Moscow không tiếc bất cứ giá nào phối hợp tác chiến với Hồng quân để bảo vệ thủ đô. Lúc này, chỉ còn vài ngày nữa là đến ngày lễ kỷ niệm cách mạng tháng 10 hàng năm. Tuy nhiên, thủ đô Moscow vẫn đang bị bao trùm bởi bóng đen của các cuộc không kích từ quân Đức. Trước tình hình nguy hiểm của năm nay, nhiều tướng lĩnh đã đề nghị hủy bỏ các hoạt động ăn mừng. Thế nhưng, để khích lệ sĩ khí và ổn định lòng quân, Stalin không chọn cách sơ tán về Kuibychev như các quan chức khác, mà quyết định trấn thủ tại Moscow và kiên quyết tổ chức lễ duyệt binh đúng kỳ hạn. Quyết định này khiến tất cả mọi người kinh ngạc. Vào thời khắc quân Đức đã áp sát chân thành Moscow, khói lửa chiến tranh sắp nuốt chửng thành phố này, Stalin lại kiên quyết muốn tổ chức cuộc duyệt binh. Nhiều quan chức cấp cao đã ra mặt can ngăn, bởi vì không quân Đức vẫn thường xuyên thực hiện các cuộc không kích vào Moscow. Nếu bị ném bom trong lúc duyệt binh, hậu quả sẽ khôn lường. Tuy nhiên, thái độ của Stalin vô cùng kiên định. Ông biết rằng Liên Xô lúc này đang ở thời khắc nguy nan nhất. Người dân và các chiến sĩ Moscow cần một biểu tượng, cần một trụ cột tinh thần để họ tin rằng thành phố này vẫn đứng vững, không hề gục ngã. Cuộc duyệt binh huyền thoại ngày 7 tháng 11. 7 giờ sáng ngày 7 tháng 11, bầu trời u ám, mây đen vẩn vũ. Cả thành phố như bị bao trùm bởi một bầu không khí túc sát, lạnh lẽo. Nhưng trong không khí băng giá đó, bên trong quảng trường đỏ lại cuộn trào một ngọn lửa nhiệt huyết nóng bỏng. Bộ Tổng tư lệnh tối cao Liên Xô đã điều động các đơn vị tinh nhuệ tham gia duyệt binh. Họ mặc áo bông dày, vai vác súng trường, trước ngực đeo túi đạn, bước đi với những nhịp chân kiên định tiến về quảng trường đỏ. Xung quanh quảng trường đỏ đã bố trí dày đặc pháo phòng không của quân đội Liên Xô. Máy bay chiến đấu Liên Xô bay lượn ở tầm thấp để cảnh giới, đề phòng nghiêm ngặt quân Đức không kích. Tất cả các đơn vị phòng không chuyển sang trạng thái sẵn sàng chiến đấu cấp cao nhất. Một khi máy bay địch tập kích, quân Liên Xô sẽ lập tức đánh trả. Stalin bước lên đài kiểm duyệt trên lăng Lenin, ánh mắt quét qua hàng ngũ chỉnh tề của các tướng sĩ Hồng quân trên quảng trường đỏ. Sau lưng ông là những bức tường thành dày kiên cố của Điện Kremlin, còn trước mặt ông là những người lính sắp sửa lao ra chiến trường. Đối diện với đội quân sắp bước vào trận quyết chiến sinh tử, ông Stalin chậm rãi mở lời. 24 năm trước, trên mảnh đất này, chúng ta đã lật đổ thế giới cũ và xây dựng một quốc gia mới. Hôm nay, kẻ thù lại muốn hủy diệt quê hương của chúng ta. Nhưng Liên Xô sẽ không bao giờ khuất phục. Nhân dân ta đang chiến đấu, quân đội ta đang phản kích. Chúng ta nhất định sẽ đánh lui kẻ thù. Thắng lợi cuối cùng sẽ thuộc về chúng ta. Giọng nói của ông đanh thép và mạnh mẽ, mang theo sự kiên định không thể nghi ngờ. Loa phát thanh đã truyền bài phát biểu của ông đi khắp Moscow.
Từ những người lính ngoài tiền tuyến, những công nhân đang tăng ca ngày đêm trong nhà máy, đến những người nông dân đang xây dựng công sự ở vùng quê, tất cả đều nghe thấy bài diễn văn đặc biệt này. Họ hiểu rằng Moscow chưa bao giờ bỏ cuộc, Liên Xô vẫn đang chiến đấu. Sau khi lễ duyệt binh kết thúc, các binh sĩ không giải tán về doanh trại như mọi năm mà hành quân thẳng từ quảng trường đỏ ra tiền tuyến. Họ sắp phải đối mặt với chiến trường khói lửa mịt mù và dòng lũ thép của quân Đức, đợt tấn công cuối cùng của Đức và sự kháng cự ngoan cường. Ngày 15 tháng 11 năm 1941, cụm tập đoàn quân trung tâm của Đức tập hợp tất cả các đơn vị có thể tham chiến, phát động đợt tấn công quy mô lớn cuối cùng vào Moscow. Đây là nỗ lực cuối cùng của Đức trong chiến dịch Barbarossa nhằm sử dụng chiến thuật chiến tranh chớp nhoáng, đánh nhanh thắng nhanh. Các tướng lĩnh Đức hy vọng sẽ nhất chiến định càn khôn, một đòn đánh tan tuyến phòng thủ cuối cùng của Moscow. Thế nhưng, sức kháng cự của quân Liên Xô ngoan cường hơn dự đoán rất nhiều. Phương diện quân Tây và các quân đoàn dự bị của Liên Xô do Zhukov chỉ huy, dưới sự tổng động viên của toàn quốc, đã liên tiếp đưa vào chiến trường các đơn vị mới được bổ sung. Những tân binh này tuy thiếu huấn luyện nhưng số lượng đông đảo và sĩ khí dâng cao. Dựa vào hệ thống chiến hào kiên cố và các công sự phòng thủ được xây dựng kỹ lưỡng, cùng với lính bắn tỉa và pháo chống tăng, họ đã gây thiệt hại nặng nề cho quân Đức. Tại một số khu vực, quân Liên Xô thậm chí còn áp dụng chiến thuật đánh giáp lá cà, chiến đấu đẫm máu với quân Đức trên các trận địa chật hẹp. Lính Liên Xô chiến đấu tay đôi với lính Đức ngay trong các chiến hào, giành giật từng căn nhà trong các trận đánh đô thị. Chiến sự diễn ra vô cùng thảm khốc. Tại hướng Volokolamsky, sư đoàn bộ binh 316 của tướng Panfilov đã kiên cường giữ vững trận địa, giao tranh ác liệt với lực lượng thiết giáp tinh nhuệ của Đức. Đơn vị này trang bị thô sơ, nhưng các chiến sĩ với ý chí chiến đấu không sợ hãi đã dùng súng trường chống tăng và bộc phá để đối đầu với xe tăng Đức. Trong trận chiến đó, 28 chiến sĩ Hồng quân trong tình cảnh tuyệt vọng đã bắn cháy nhiều xe tăng Đức và thề chết giữ vững trận địa, giành lấy thời gian phòng thủ quý báu cho Moscow. Sau trận chiến, cả 28 dũng sĩ này đều được truy tặng danh hiệu Anh hùng Liên Xô, từ đó có tên gọi 28 dũng sĩ Panfilov. Điểm cực hạn của quân Đức: Khimki và tháp chuông Kremlin. Mặc dù vấp phải sự kháng cự quyết liệt, nhưng quân Đức cũng đạt được những tiến triển lớn ở tiền tuyến, đặc biệt là tại Klin ở phía Bắc và Tula ở phía Nam. Các đơn vị thiết giáp đã có lúc áp sát ngoại ô Moscow. Tập đoàn quân thiết giáp số 3 của Đức sau những trận kịch chiến cuối cùng đã chiếm được Klin vào ngày 24 tháng 11 năm 1941. Ngày hôm sau, họ chiếm Solnitnogorsk. Ngày 28 tháng 11, sư đoàn thiết giáp số 7 của Đức chiếm được một đầu cầu vượt qua kênh đào Moscow-Volga. Đây là chướng ngại vật tự nhiên cuối cùng trước Moscow, cách điện Kremlin chưa đầy 35 km. Tuy nhiên, sau khi qua sông, do vấp phải sự phản công mạnh mẽ của tập đoàn quân xung kích số 1 Liên Xô, họ buộc phải rút lui về bờ bên kia. Ở phía nam gần Tula, quân của Guderian đã chiếm Kashira vào ngày 26 tháng 11. Vị trí này có thể kiểm soát các tuyến giao thông chính dẫn đến Moscow. Đến ngày 2 tháng 12, một tiểu đoàn trinh sát thuộc sư đoàn bộ binh 258 của Đức đã đột nhập vào Khimki. Văn bản gốc ghi nhầm là Tây Mẫu Kê, West Hen, vùng ngoại ô của Moscow. Nơi đây chỉ cách trung tâm Moscow 20 km. Các tướng lĩnh Đức đã có thể nhìn thấy tháp nhọn của điện Kremlin qua ống nhòm. Đó là thời điểm quân đội Đức ở gần Moscow nhất. Đó là lần đầu tiên và cũng là lần cuối cùng họ nhìn thấy điện Kremlin. Bởi vì thời gian trôi qua, tình thế khốn cùng mà quân Đức phải đối mặt ngày càng lộ rõ. Đại tướng mùa đông tham chiến. Sau sự lầy lội do mưa thu gây ra, ông trời lại gửi cho Liên Xô món quà thứ hai, tuyết mùa đông. Năm 1941, Liên Xô đón nhận thời tiết cực hàn hiếm gặp. Tháng 11, nhiệt độ thấp nhất tại Moscow đã xuống tới âm 20 độ C. Đầu tháng 12, cá biệt có nơi xuống tới âm 30-40 độ C.
Quân Đức vốn dự tính kết thúc chiến tranh vào mùa thu nên không chuẩn bị đầy đủ cho tác chiến mùa đông. Nhiều lính Đức không có quân phục mùa đông phù hợp, vẫn mặc đồng phục mùa hè hoặc mùa thu, hoàn toàn không thể chống chọi với cái lạnh khắc nghiệt. Chân tay binh lính thường xuyên bị tê cóng. Có những người trong lúc hành quân hoặc chiến đấu bị mất cảm giác do nhiệt độ thấp, thậm chí chết cóng ngay tại chỗ. Xe tăng và xe tải của Đức khó khởi động do nhiệt độ quá thấp, dầu bôi trơn trở nên đặc quánh, nhiên liệu cũng đông đá, khiến nhiều phương tiện không thể sử dụng, ảnh hưởng nghiêm trọng đến khả năng cơ động. Nhiệt độ thấp làm dầu bôi trơn súng ống đông lại, súng trường và súng máy thường xuyên bị kẹt đạn, thậm chí không thể bắn. Binh lính buộc phải liên tục xoa tay, hà hơi vào súng để duy trì hoạt động của vũ khí, nhưng vẫn khó đảm bảo độ tin cậy. Ngược lại, khả năng thích nghi với thời tiết cực hàn của quân Liên Xô tốt hơn quân Đức rất nhiều. Áo bông dày được cung cấp đầy đủ, áo ngụy trang màu trắng hòa lẫn với tuyết giúp tăng khả năng ẩn nấp. Một số đơn vị Liên Xô mặc áo khoác len lót lông tuần cộc, túi ngầm dưới nách, thậm chí còn có thể nhét vừa bình rượu vodka. Xe tăng T-34 của Liên Xô sử dụng dầu bôi trơn chịu lạnh, làm nóng động cơ chỉ mất 15 phút, vân xích cũng phù hợp hơn với địa hình băng tuyết. Do đó, bất lợi của quân Đức trong môi trường băng tuyết là vô cùng rõ ràng. Sự sụp đổ của chiến dịch bão táp. Ngoài ra, hậu cần tiếp tế cũng là một vấn đề nghiêm trọng. Hệ thống hậu cần của Đức vốn đã bất ổn do chiến tuyến quá dài. Nay mùa đông đến, tình hình càng tồi tệ hơn. Tuyến tiếp tế từ nước Đức đến Moscow đã kéo dài hơn 1.000 km. Năng lực vận tải đường sắt của Đức có hạn, vận tải đường bộ lại chịu ảnh hưởng của thời tiết giá rét và sự quấy rối của du kích. Do thiếu lương thực, nhiều lính Đức mỗi ngày chỉ được ăn cực ít. Cước khí và đói khát trở thành kẻ thù lớn nhất của binh lính. Họ buộc phải tìm kiếm thịt ngựa, vỏ cây, thậm chí cả dây thắt lưng ra, bất cứ thứ gì có thể lót dạ. Do thiếu nhiên liệu, nhiều xe tăng và xe cộ buộc phải nằm im tại chỗ. Các đơn vị thiết giáp Đức vốn là nòng cốt của chiến tranh chớp nhoáng, nay lại tê liệt vì thiếu nhiên liệu. Xe tăng trở thành gánh nặng cồng kềnh, chỉ có thể bị vứt bỏ. Vì vậy, đến đầu tháng 12, quân Đức đã sức cùng lực kiệt. Dù Moscow đã ở ngay trước mắt, nhưng họ không còn sức để tiến thêm bước nào nữa. Tập đoàn quân thiết giáp số 4 của Hofner bị chặn đứng ở hướng Tây Bắc Moscow. Ở phía Nam, tập đoàn quân thiết giáp số 2 của Guderian cũng bị quân Liên Xô kìm chân chặt chẽ tại Tula. Thống chế Brauchitsch thú nhận với Hitler rằng hy vọng chiếm Moscow đã không còn. Kế hoạch Barbarossa tuyên bố thất bại. Cùng lúc đó, cuộc đại phản công mùa đông của Liên Xô đang được thai nghén. Zhukov ra lệnh cho Zhukov xây dựng kế hoạch phản công, chuẩn bị phát động đợt tấn công quy mô lớn vào quân Đức vào đầu tháng 12. Cuộc phản công của Liên Xô sắp sửa bắt đầu. Sự lột xác của Hồng quân và thời cơ phản công. Đầu tháng 12 năm 1941, trong điều kiện thời tiết cực kỳ khắc nghiệt và tuyến tiếp tế hoàn toàn sụp đổ, quân Đức đã mất khả năng tấn công, khiến chiến dịch bão táp bị đình trệ. Lúc này, tình trạng của quân đội Liên Xô so với thời điểm đầu cuộc chiến đã có sự thay đổi nghiêng trời lệch đất. Trong giai đoạn đầu chiến tranh Xô Đức, hệ thống chỉ huy của Liên Xô hỗn loạn, khả năng ứng biến trên chiến trường cực kém, chiến thuật lạc hậu và sĩ khí thấp kém. Họ gần như không có sức chống trả trước chiến tranh chớp nhoáng của Đức và liên tiếp gặp thảm bại. Tuy nhiên, sau khi trải qua vài tháng chiến đấu ác liệt, quân đội Liên Xô đã được tôi luyện trong lửa đạn. Họ đã hiểu sâu sắc hơn về phương thức tác chiến của quân Đức và có thể đưa ra những điều chỉnh chiến thuật phù hợp, năng lực tác chiến được nâng cao rõ rệt. Ngoài ra, Liên Xô cũng đã vượt trội quân Đức về mặt số lượng. Tổng số quân Liên Xô tham gia phản công khoảng 1,1 triệu người, trong khi quân Đức ở hướng Moscow chỉ còn khoảng 800.000 người. Liên Xô đã hình thành ưu thế lớn về quân số. Hàng loạt điều kiện này đã tạo ra cơ hội phản công tuyệt vời cho Hồng quân. Cuộc đại phản công mùa đông tháng 12 năm 1941. Ngày 5 tháng 12 năm 1941, quân đội Liên Xô phát động cuộc phản công toàn diện trên toàn bộ mặt trận Moscow. Chiến lược của Zhukov là trước tiên cắt đứt tuyến tiếp tế của quân Đức để tiêu hao sức chiến đấu của họ, sau đó tận dụng ưu thế tác chiến trong điều kiện rã rét của quân Liên Xô để một đòn đánh bật quân Đức ra khỏi ngoại vi Moscow.
Ở phía bắc Moscow, phương diện quân Kalinin nổ súng tấn công đầu tiên. Mục tiêu của họ là ép tập đoàn quân số 9 của Đức phải rút lui, từ đó giải tỏa áp lực cho hướng Tây Bắc Moscow. Các đơn vị Siberia trong thời tiết lạnh giá cực độ vẫn tấn công dũng mãnh. Họ được trang bị quân phục mùa đông mới nhất của Liên Xô. Ngược lại, binh lính Đức với quân phục mùa hè mỏng manh hoàn toàn không thể chống chọi với cái lạnh. Nhiều người thậm chí chưa cần giao chiến đã mất sức chiến đấu vì bị cước khí và bỏng lạnh. Sau vài ngày kịch chiến, quân Liên Xô chọc thủng phòng tuyến, buộc tập đoàn quân số 9 của Đức phải rút về phía Tây. Mối đe dọa ở hướng Kalinin được giải tỏa. Ở phía Tây Moscow, Zhukov chỉ huy phương diện quân Tây phát động phản công vào Mozhaivsk. Ngày 6 tháng 12, quân Liên Xô sử dụng hỏa lực pháo binh quy mô lớn ném bom trận địa Đức. Dưới sự yểm trợ của hỏa lực dữ dội, bộ binh và xe tăng Liên Xô bắt đầu tiến lên. Các đơn vị trượt tuyết của Liên Xô cũng phát huy vai trò cực kỳ quan trọng. Những người lính tinh nhuệ này di chuyển với tốc độ cực nhanh, băng qua những khu rừng phủ đầy tuyết, tập kích vào sườn và hậu phương của quân Đức, phá hủy các tuyến tiếp tế. Dưới những đợt phản công mãnh liệt liên tục, phòng tuyến Mozhaivsk bị chọc thủng. Ngày 10 tháng 12, quân Liên Xô tái chiếm vị trí chiến lược quan trọng này. Ở phía Nam, trận chiến tại Tula cũng lên đến cao trào. Tập đoàn quân thiết giáp số 2 của Guderian do tổn thất nặng nề trong các đợt tấn công trước đó nên đã không còn sức tái chiến. Quân Liên Xô chấp thời cơ đẩy mạnh xuống phía Nam, mục tiêu là đánh tan hoàn toàn sự phòng ngự của Đức tại hướng Tula. Lúc này, các đơn vị cơ giới hóa của Đức đã không thể vận hành hiệu quả. Những chiếc xe tăng và xe tải thiếu nhiên liệu trở thành những đống sắt vụn lạnh lẽo vô dụng, dễ dàng bị quân Liên Xô tiêu diệt hoặc thu giữ. Sự sụp đổ của quân Đức và cái kết của huyền thoại bất bại. Ngày 15 tháng 12, quân Đức trên tuyến Tula sụp đổ toàn diện. Trước sự tấn công mạnh mẽ của Liên Xô, cụm tập đoàn quân trung tâm của Đức liên tục rút lui. Ban đầu, Hitler từ chối ra lệnh rút quân, nhưng tình hình chiến trường buộc hắn phải chấp nhận sự thật thất bại. Ngày 16 tháng 12, dưới sự thỉnh cầu liên tục của các tướng lĩnh, Hitler cuối cùng cũng đồng ý cho quân Đức thực hiện việc rút lui có giới hạn. Đến tháng 1 năm 1942, quân Đức đã bị đẩy lùi về vị trí cách Moscow hơn 150 km. Chiến dịch Moscow chính thức tuyên bố kết thúc. Thần thoại về chiến tranh chớp nhoáng đánh đâu thắng đó của quân Đức đã chấm dứt. Hy vọng chinh phục Liên Xô thông qua kế hoạch Barbarossa của Hitler đã hoàn toàn tàn vỡ. Sau trận Moscow, quân Đức không còn khả năng dựa vào chiến tranh chớp nhoáng để giành chiến thắng nhanh chóng nữa, mà buộc phải khổ sở duy trì một chiến tuyến dài hàng nghìn km. Nước Đức bị kéo vào cuộc chiến tranh tiêu hao trường kỳ. Hitler vô cùng giận dữ vì quân đội không thể chiếm được Moscow. Ngày 19 tháng 12 năm 1941, hắn cách chức Tổng tư lệnh lục quân thống chế Braunschweig và tự mình kiêm nhiệm chức vụ này, trực tiếp kiểm soát mọi quyết sách quân sự. Sau đó, hắn tiếp tục sa thải 35 tướng lĩnh tham gia chiến dịch này, bao gồm cả Guderian huyền thoại. Sau sự kiện này, khoảng cách giữa Hitler và giới tướng lĩnh cấp cao ngày càng lớn, làm gia tăng sự không tin tưởng của hắn đối với các sĩ quan cao cấp. Tuy nhiên, khó khăn mà nước Đức gặp phải chưa dừng lại ở đó. Ngay trong thời kỳ quân Liên Xô đang phản công quân Đức, thì ở phương Đông xa xôi, đồng minh thuộc phe trục của Đức là Nhật Bản cũng đã gây ra một sự kiện chấn động tại Thái Bình Dương. Nguyên nhân Nhật Bản tấn công Trân Châu Cảng. Ngày 7 tháng 12 năm 1941, Nhật Bản bất ngờ tập kích căn cứ hải quân Trân Châu Cảng của Mỹ tại quần đảo Hawaii, lôi kéo Mỹ vào chiến tranh thế giới thứ hai. Tại sao Nhật Bản lại khai chiến với Mỹ? Điều này phải bắt nguồn từ những xung đột ngoại giao giữa hai nước. Năm 1931, Nhật Bản phát động sự biến 18/9, sự biến Phụng Thiên, thông qua cuộc chiến tranh xâm lược cục bộ chiếm đóng vùng Đông Bắc Trung Quốc, sau đó dựng nên chính quyền bù nhìn Mãn Châu Quốc. Khi đó, Mỹ đã tuyên bố từ chối công nhận Mãn Châu Quốc, dẫn đến căng thẳng ngoại giao Mỹ-Nhật. Năm 1937, sau khi Nhật Bản xâm lược toàn diện Trung Quốc, thái độ của Mỹ đối với Nhật càng xấu đi, dần dần gia tăng các biện pháp trừng phạt kinh tế. Tháng 7 năm 1940, nhân cơ hội Pháp đầu hàng Đức, Nhật Bản chiếm đóng Đông Dương thuộc Pháp, tức Việt Nam, Lào, Campuchia ngày nay, nhằm chiếm đoạt thêm tài nguyên chiến lược. Hành động này khiến Mỹ, quốc gia đang kiểm soát Philippines,
cảm nhận sâu sắc mối đe dọa từ sự bành trướng của Nhật. Do đó, Mỹ tuyên bố cấm xuất khẩu nhiên liệu hàng không, sắt thép và các tài nguyên quan trọng khác sang Nhật Bản. Mâu thuẫn giữa Mỹ và Nhật càng thêm sâu sắc. Cùng năm đó vào tháng 9, Nhật Bản ký hiệp ước Tam Cường, Đức, Ý, Nhật, chính thức gia nhập phe trục, kết thành liên minh quân sự với Đức và Ý. Nhật Bản tuyên bố muốn xây dựng khối thịnh vượng Trung Đại Đông Á, thách thức phạm vi ảnh hưởng của Mỹ tại Viễn Đông và Thái Bình Dương. Ngày 26 tháng 7 năm 1941, Mỹ đóng băng tài sản của Nhật tại Mỹ và cắt đứt nguồn cung dầu mỏ cho Nhật Bản. Đây là đòn trừng phạt chí mạng nhất bởi 80% lượng dầu mỏ của Nhật phụ thuộc vào nhập khẩu từ Mỹ. Lệnh trừng phạt này tương đương với việc bóp nghẹt mạch máu kinh tế và quân sự của Nhật. Đối mặt với thực tế dự trữ nhiên liệu chỉ đủ duy trì trong một năm, Nhật Bản buộc phải hành động càng sớm càng tốt, nếu không sẽ rơi vào tình cảnh cỗ máy chiến tranh bị tê liệt. Tuy nhiên, nếu xuất quân chiếm đoạt dầu mỏ, cao su ở Đông Nam Á, thì chắc chắn sẽ chọc giận Mỹ, dẫn đến sự can thiệp của Mỹ. Do đó, quân đội Nhật đề xuất ra tay trước, tiên phát, chế nhân, thông qua việc tập kích Trân Châu Cảng để đánh thiệt hại nặng hạm đội Thái Bình Dương của Mỹ, đổi lấy thời gian đệm chiến lược từ 1 đến 2 năm, từ đó củng cố sự chiếm đóng tại Đông Nam Á. Giới lãnh đạo quân đội Nhật, đặc biệt là tư lệnh hạm đội Liên hợp Yamamoto Isoroku, dù biết rõ Nhật Bản không có cửa thắng nếu đối đầu lâu dài với Mỹ, nhưng vẫn hy vọng thông qua đòn tấn công sấm sét tiêu diệt chủ lực hạm đội Thái Bình Dương để buộc Mỹ phải hòa đàm với Nhật, thừa nhận quyền bá chủ của Nhật ở Đông Á, đảm bảo việc thực thi chiến lược Nam tiến suôn sẻ. Vì lẽ đó, quân đội Nhật đã vạch ra một kế hoạch cực kỳ táo bạo, tập kích Trân Châu Cảng. Diễn biến trận Trân Châu Cảng 7 tháng 12 năm 1941. 7 giờ 55 phút sáng ngày 7 tháng 12 năm 1941, top máy bay chiến đấu đầu tiên của Nhật đột nhập bầu trời Trân Châu Cảng. Phi đội máy bay tấn công dẫn đầu các máy bay ném bom và máy bay ngư lôi lao thẳng vào khu vực cốt lõi của hạm đội Thái Bình Dương Mỹ, bến neo đậu các thiết giáp hạm. Cùng lúc đó, một chiếc máy bay trong đội hình quân Nhật phát đi tín hiệu vô tuyến Tora, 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 hổ, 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 báo hiệu cuộc tập kích đã đạt được yếu tố bất ngờ hoàn toàn. Mỹ chưa hề hay biết. Đợt tấn công đầu tiên của Nhật chủ yếu nhắm vào 8 chiếc thiết giáp hạm của Mỹ đang neo đậu tại cảng. Khoảng 8 giờ 10 phút, một quả bom xuyên giáp nặng 800 kg đánh trúng chính xác kho đạn phía trước của tàu USS Arizona, ngay lập tức gây ra vụ nổ dữ dội. Con tàu bị xé làm đôi, 1.177 sĩ quan và binh lính tử trận ngay tại chỗ. Chiếc thiết giáp hạm này cuối cùng chìm xuống đáy cảng, trở thành tàu chiến chịu tổn thất thảm khốc nhất của quân đội Mỹ trong sự kiện này. Cùng lúc đó, tàu USS Oklahoma neo đậu bên cạnh cũng hứng chịu sự tấn công mãnh liệt. Máy bay ngư lôi Nhật liên tiếp thả ngư lôi xé toạc thân tàu, khiến chiến hạm nhanh chóng bị lật úp, 429 thủy thủ bị kẹt trong khoang và tử nạn. Các thiết giáp hạm khác như USS West Virginia, USS California cũng chịu thiệt hại nặng nề. Chiếc thì chìm, chiếc thì hư hỏng nghiêm trọng. Ngoài hạm đội, quân Nhật còn khóa mục tiêu vào các căn cứ không quân xung quanh Trân Châu Cảng để đảm bảo máy bay Mỹ không thể cất cánh phản kích. Máy bay ném bom và tiêm kích Nhật tập kích sân bay Hickam, sân bay Wheeler và các cơ sở hàng không trên đảo Ford, phá hủy lượng lớn máy bay Mỹ đang đậu trên mặt đất. Do quân Nhật áp dụng chiến thuật tập kích ở độ cao cực thấp, radar của Mỹ tuy đã phát hiện một tốp máy bay lạ trước khi vụ tấn công xảy ra, nhưng do phán đoán sai nên không phản ứng kịp thời, dẫn đến các sân bay hoàn toàn rơi vào hỗn loạn. Chỉ trong vài giờ ngắn ngủi, hơn 180 máy bay của Mỹ bị phá hủy hoặc hư hại nặng, đường băng và nhà chứa máy bay cũng bị tàn phá quy mô lớn. Lực lượng phòng không dù khẩn trương tổ chức phản kích, nhưng trước đội hình máy bay Nhật đang lao đến hùng hổ, họ gần như không thể chống trả. 8 giờ 40 phút sáng, quân Nhật phát động đợt tấn công thứ hai, tiếp tục ném bom các tàu chiến và cơ sở cảng biển của Mỹ chưa bị phá hủy hoàn toàn. Đợt tấn công này tập trung vào các xưởng sửa chữa tàu, kho dầu và công trình phòng thủ của căn cứ hải quân. Tuy nhiên, do quân Mỹ đã dần tổ chức được hỏa lực phòng không sau đợt đầu, quân Nhật chịu tổn thất lớn hơn trong đợt 2, nhiều máy bay chiến đấu Nhật bị hỏa lực phòng không bắn hạ. Mặc dù vậy, quân Nhật vẫn thành công trong việc đánh trọng thương nhiều tàu chiến Mỹ, biến Trân Châu Cảng thành biển lửa, khói đặc cuồn cuộn. Cuộc tập kích kéo dài khoảng 2 giờ. Đến 10 giờ đúng, quân Nhật rút lui sau khi hoàn thành nhiệm vụ, để lại cả Trân Châu Cảng chìm trong đống đổ nát.
Sự kiện Trân Châu Cảng gây ra tổn thất thảm trọng cho quân đội Mỹ. 8 thiết giáp hạm bị hư hại, trong đó 4 chiếc chìm trực tiếp, 3 tuần dương hạm và 3 tàu khu trục bị đánh hỏng, mất 347 máy bay. Phía Mỹ có 2.403 binh sĩ trận vong, 1.178 người bị thương. Trong khi đó, quân Nhật chỉ mất 29 máy bay, 5 tàu ngầm bỏ túi và 64 người chết. Sự kiện này gây chấn động toàn nước Mỹ. Ngày hôm sau, Tổng thống Mỹ Roosevelt đọc bài diễn văn Ngày Quốc nhục nổi tiếng trước Quốc hội, tuyên bố rằng ngày 7 tháng 12 là ngày sẽ sống mãi trong sự ô nhục. Đến đây, Mỹ chính thức tham gia chiến tranh thế giới thứ hai. Phản ứng của thế giới và sai lầm của Hitler. Tin tức Mỹ tham chiến chuyển đi, phe đồng minh là những người vui mừng nhất. Cường quốc công nghiệp mạnh nhất thế giới gia nhập cuộc chiến đã xoay chuyển mạnh mẽ cán cân lực lượng. Điều này chắc chắn là liều thuốc trợ tim cho phe đồng minh. Churchill thậm chí vui mừng khôn xiết, nói rằng bây giờ Mỹ và Anh đã ở trên cùng một con thuyền, chúng ta không còn phải lo không ai lo liệu nữa. Cùng ngày, Anh, Canada, Úc, New Zealand, Nam Phi và các nước khác cũng đồng loạt tuyên chiến với Nhật. Ngày 9 tháng 12, chính phủ Trung Hoa Dân Quốc đã kháng chiến chống Nhật 10 năm cũng chính thức tuyên chiến với Nhật Bản. Người Anh cả Mỹ bị cuốn vào Thế chiến II, phe đồng minh vui mừng là lẽ thường. Nhưng là đồng minh phe trục của Nhật, mọi người có thể nghĩ Hitler sẽ vô cùng tức giận, nhưng thực tế không phải vậy. Khi Hitler biết tin Nhật tập kích Trân Châu Cảng, tâm trạng của hắn cũng rất vui vẻ. Hắn còn lập tức bày tỏ sự ủng hộ với Nhật Bản. Bởi vì theo Hitler, sau khi Nhật tấn công Mỹ, Mỹ sẽ tập trung tinh lực đối phó Nhật, không còn rảnh tay lo chiến trường châu Âu. Hắn cho rằng Mỹ sẽ dùng nhiều tài nguyên quân sự hơn cho bản thân, như vậy sẽ giảm bớt viện trợ cho Anh và Liên Xô. Tuy nhiên, lần này Hitler đã phán đoán sai tình hình. Hắn đánh giá quá thấp tiềm lực chiến tranh của Mỹ và cũng đánh giá quá cao thực lực quân sự của Nhật. Sau khi Mỹ tham chiến, cỗ máy chiến tranh khởi động toàn diện, năng lực sản xuất kinh tế và công nghiệp chuyển hoàn toàn sang sản xuất quân sự, sản lượng vũ khí tăng trưởng với tốc độ kinh người. Hơn nữa, Roosevelt hoàn toàn không để Nhật vào mắt. Mỹ không bị kìm chân ở Thái Bình Dương mà áp dụng chiến lược Tiên Âu hậu Á, giải quyết châu Âu trước, châu Á sau, ưu tiên giải quyết Đức, sau đó mới xử lý Nhật. Kết quả này quả thực khiến Hitler hối hận không kịp. Nhật Bản càn quét Đông Nam Á, chiến lược Nam tiến. Cùng lúc phi đội máy bay Nhật gầm rú trên bầu trời Hawaii giáng đòn hủy diệt xuống Trân Châu Cảng, thì tại Đông Nam Á, lục quân và hải quân Nhật cũng triển khai một loạt các cuộc tấn công chớp nhoáng. Mục tiêu của Nhật không chỉ là làm suy yếu sức chiến đấu của hải quân Mỹ, mà còn đảm bảo nguồn cung tài nguyên chiến lược tại toàn bộ Đông Nam Á, đặc biệt là dầu mỏ, cao su, thiếc, để hỗ trợ kế hoạch chiến tranh dài hạn. Ngày 7 tháng 12, song song với việc tập kích Trân Châu Cảng, quân Nhật chia làm 5 mũi tấn công Đông Nam Á. Mũi thứ nhất, tấn công Hồng Kông. Vài giờ sau khi ném bom Trân Châu Cảng, các máy bay Nhật cất cánh từ Đài Loan đã ném bom dữ dội Hồng Kông. Quân đoàn 23 Nhật đóng tại Cửu Long phối hợp với sư đoàn 38 trang bị tinh nhuệ tấn công quân Anh trú phòng tại Hồng Kông. Quân Anh chỉ có 6 tiểu đoàn bộ binh, căn cứ và cảng biển cũng không có công sự phòng thủ, nên vừa giao chiến đã vứt mũ bỏ giáp, tàn tác. Cuối cùng, vào ngày 25 tháng 12, Nhật hoàn thành việc chiếm đóng Hồng Kông. Quân Anh có 1.200 người chết, 12.000 người bị bắt làm tù binh. Mũi thứ hai, tấn công Thái Lan và Miến Điện. Quân thủ hàm Thái Lan hầu như không kháng cự. Ngày hôm sau, quân Nhật đã chiếm thủ đô Bangkok, sau đó bắt đầu tranh giành Miến Điện với quân Anh. Mũi thứ ba, tấn công Mã Lai thuộc Anh và Singapore. Rạng sáng ngày 8 tháng 12, quân đoàn 25 của Nhật dưới sự chỉ huy của Yamashita Tomozuki đổ bộ cưỡng ép lên phía đông bắc Mã Lai. Mặc dù quân Anh trước đó đã tăng cường phòng thủ bán đảo Mã Lai, nhưng trước khả năng tác chiến đổ bộ thành thục, chiến thuật tiến quân xuyên rừng nhanh chóng và sự yểm trợ không quân mạnh mẽ của Nhật, quân Anh nhanh chóng rơi vào thế bị động. Ngày 10 tháng 12, thiết giáp hạm SMS Prince of Wales, thân vương xứ Wales, và tàu tuần dương thiết giáp SMS Repulse, phản kích của Hải quân Hoàng gia Anh, bị không quân Hải quân Nhật đánh chìm. Tư lệnh hạm đội Viễn Đông của Anh, Tom Phillips, cũng theo tàu chìm xuống biển sâu. Đến đây, Anh hoàn toàn mất quyền kiểm soát bầu trời và mặt biển tại Đông Nam Á và Thái Bình Dương.
Sau đó, lực lượng thiết giáp Nhật kết hợp với bộ binh đi xe đạp tiến nhanh dọc theo các con đường trên bán đảo Mã Lai. Quân Anh lui dần từng bước. Cuối tháng 1 năm 1942, quân Nhật áp sát Singapore, cực nam của bán đảo Mã Lai. Quân đồng minh trong tình trạng hậu cần và chỉ huy hỗn loạn đã không còn sức kháng cự. Ngày 15 tháng 2, quân thủ hạm Singapore đầu hàng. Hơn 80.000 quân Anh, Úc và Ấn Độ bị bắt. Từ đó, sự cai trị của Anh tại Đông Nam Á tuyên bố sụp đổ. Mũi thứ tư, tấn công quần đảo Philippines, đò Mỹ kiểm soát. Ngày 8 tháng 12, quân đoàn 14 của Nhật xâm nhập Philippines từ nhiều hướng, đồng thời ném bom dữ dội căn cứ không quân Clark, nhanh chóng tiêu diệt lực lượng phòng không của Mỹ tại đây. Ngày 22 tháng 12, quân Nhật đổ bộ lên phía bắc đảo Luzon và tiến nhanh xuống phía nam. Mặc dù liên quân Mỹ-Philippines dưới sự chỉ huy của Douglas MacArthur đã kháng cự ngoan cường, nhưng do binh lực và trang bị yếu thế nên liên tục bại lui trên chiến trường. Ngày 9 tháng 4 năm 1942, phòng tuyến Bataan thất thủ, 76.000 lính Mỹ và Philippines buộc phải đầu hàng. Sau đó, họ bị quân Nhật ép thực hiện cuộc hành quân chết chóc Bataan, đi bộ 100 km trong điều kiện đói khát, nắng nóng và thiếu nước. Dọc đường, khoảng 1.000 lính Mỹ và 10.000 lính Philippines đã chết vì đói, kiệt sức và bị ngược đãi. Ngày 6 tháng 5, phòng tuyến của Mỹ tại Philippines sụp đổ hoàn toàn. MacArthur buộc phải trốn sang Úc và để lại câu nói nổi tiếng, tôi sẽ trở lại. Mũi thứ năm, tấn công Đông Ấn Hà Lan, tức Indonesia ngày nay. Đây là mục tiêu chính của Nhật khi xuất quân sang Đông Nam Á, vì Indonesia có nguồn tài nguyên dầu mỏ phong phú. Tháng 1 năm 1942, quân đoàn 16 của Nhật phát động tấn công vào đảo Java, Sumatra, Kalimantan. Đối mặt với ưu thế hải lục không quân mạnh mẽ của Nhật, quân đồng minh lập một hạm đội liên hợp tạm thời, cố gắng ngăn chặn Nhật đổ bộ trên biển. Tuy nhiên, trong trận hải chiến biển Java ngày 27 tháng 2, hạm đội này thảm bại, hải quân Hà Lan gần như bị tiêu diệt toàn bộ. Ngày 9 tháng 3, Tổng đốc Đông Ấn Hà Lan tuyên bố đầu hàng. Các mỏ dầu ở Indonesia rơi vào tay Nhật, cung cấp nguồn nhiên liệu liên tục cho cỗ máy chiến tranh của họ. Chiến thắng này giúp Nhật củng cố thêm ưu thế chiến lược tại Đông Nam Á. Đỉnh cao và sự mong manh của đế chế Nhật. Sau khi chiến tranh Thái Bình Dương bùng nổ, Nhật Bản xé bỏ hoàn toàn bộ mặt giả tạo với phương Tây nên không còn nỗi lo sau lưng. Quân đội Nhật nhanh chóng can quét Đông Nam Á, giống như chiến tranh chớp nhoáng của Đức tại châu Âu. Chỉ trong nửa năm, quân Nhật lần lượt đánh bại quân đội Anh, Mỹ, Hà Lan đồn trú tại đây, hoàn thành việc chiếm đóng Đông Nam Á. Tại sao Nhật Bản lại tiến quân thuận lợi như vậy ở Đông Nam Á? Chẳng lẽ sức chiến đấu của quân Nhật cũng mạnh mẽ như quân Đức sao? Cũng không hẳn. Chủ yếu là do sự phòng thủ ở Đông Nam Á quá mỏng manh. Chiến sự châu Âu đã kìm chân phần lớn binh lực của đồng minh. Các đơn vị tinh nhuệ của Anh tập trung ở châu Âu và Bắc Phi. Bản thân nước Anh lại đối mặt mối đe dọa từ Đức, nên không thể chi viện đủ quân cho Đông Nam Á. Hà Lan khi đó đã bị Đức chiếm đóng, càng không thể nói đến chuyện chi viện. Mỹ lúc đó cũng vừa bị Nhật tập kích, cỗ máy chiến tranh chưa vận hành hoàn toàn. Vì vậy, Nhật Bản không gặp phải sự kháng cự quy mô lớn nào tại Đông Nam Á. Đến tháng 5 năm 1942, Nhật Bản hầu như đã đạt được toàn bộ mục tiêu của chiến lược Nam Tiến, chinh phục thành công Đông Nam Á và Tây Thái Bình Dương. Kết hợp với các khu vực đã chiếm đóng trước đó, gồm Triều Tiên, Mãn Châu và vùng chiếm đóng tại Trung Quốc, Nhật chiếm tổng diện tích đất liền khoảng 8 triệu km vuông, kiểm soát khoảng 500 triệu dân, hình thành một đế quốc thuộc địa khổng lồ. Bắc khởi đầu từ quần đảo Aleutian, Nam giáp Úc, Tây đến Ấn Độ Dương, Đông tới Thái Bình Dương. Đây là thời khắc đỉnh cao của sự bành trướng quân sự Nhật Bản. Trong lịch sử, Nhật Bản chưa bao giờ kiểm soát một lãnh thổ rộng lớn đến thế. Tuy nhiên, đối với một quốc gia nhỏ bé như Nhật Bản, bản đồ khổng lồ này đã vượt xa khả năng kiểm soát thực tế của họ. Không có quốc lực hùng mạnh làm chỗ dựa, giấc mộng khối thịnh vượng chung Đại Đông Á sẽ trở nên mong manh hơn bao giờ hết. Chiến trường châu Âu, mục tiêu Stalingrad. Cùng thời điểm đó tại châu Âu, chiến trường Xô Đức cũng sắp đón nhận một đợt mưa máu rõ tanh mới.
Sau khi chiến dịch Moscow kết thúc, Hitler nhận ra không thể chinh phục Liên Xô nhanh chóng bằng một đợt chiến tranh chớp nhoáng. Do đó, hắn quyết định thay đổi chiến lược, chuyển hướng tấn công sang miền Nam Liên Xô. Hitler mưu toan thông qua việc chiếm Stalingrad và các mỏ dầu tại Baku thuộc vùng Caucasus để đảm bảo cỗ máy chiến tranh của Đức có thể tiếp tục vận hành, đồng thời cắt đứt nguồn cung năng lượng của Liên Xô, khiến Liên Xô không thể duy trì cuộc chiến. Thành phố Stalingrad có ý nghĩa phi phàm. Nó không chỉ là trung tâm sản xuất quân sự quan trọng của Liên Xô, mà còn là đầu mối giao thông huyết mạch kết nối vựa dầu miền Nam với vùng trung tâm. Ngoài ra, thành phố này còn mang tên của nhà lãnh đạo Liên Xô, nên nó mang ý nghĩa chính trị cực kỳ to lớn. Đối với Hitler, chiếm được Stalingrad không chỉ là thắng lợi quân sự, mà còn là một sự sỉ nhục chính trị, giáng đòn mạnh vào sĩ khí của quân đội Liên Xô. Ngược lại, chính phủ Liên Xô cũng xem trận Stalingrad là trận chiến quyết định sự tồn vong của đất nước, tiến hành tổng động viên toàn dân, thề chết bảo vệ thành phố này. Mệnh lệnh số 227 và địa ngục trần gian. Đối mặt với tình hình chiến trường nghiêm trọng và vấn đề sĩ khí sa sút trong quân đội, Stalin, văn bản gốc ghi nhầm là Đại Liên, Đa Liên, đã đích thân ban hành mệnh lệnh số 227 nổi tiếng, không lùi một bước, not one step back. Mệnh lệnh yêu cầu bất kể tổn thất nhân mạng lớn đến đâu cũng phải thề chết bảo vệ Tổ quốc, không được lùi dù chỉ một bước. Những kẻ tự ý rút lui sẽ bị coi là phản quốc và bị xử lý theo quân pháp. Chính trong bối cảnh tàn khốc như vậy, tháng 7 năm 1942, chiến dịch Stalingrad bùng nổ. Quân Đức bị kéo vào nội thành Stalingrad, trong khi quân Liên Xô áp dụng chiến thuật tác chiến đô thị, hay còn gọi là chiến tranh của loài chuột. Họ tận dụng các tòa nhà đổ nát để tiêu hao dần binh lực Đức. Quân Đức và quân Liên Xô giành giật nhau từng vật che chắn, từng căn nhà trong thành phố. Mỗi con phố, mỗi nhà máy đều trở thành chiến trường. Trận chiến diễn ra đẫm máu một cách dị thường. Stalingrad bị phá hủy thành một bình địa hoang tàn. Chiến dịch Stalingrad kéo dài hơn 200 ngày. Trên chiến tuyến có chiều sâu chưa đầy 100 km, hai bên đã tung vào hơn 3 triệu quân. Tổng thương vong vượt quá 2 triệu người. Điều này khiến nó trở thành một trong những chiến dịch có quy mô lớn nhất, tình huống thảm khốc nhất và ảnh hưởng sâu rộng nhất trong lịch sử nhân loại. Quân Liên Xô đã chiến đấu đẫm máu trong điều kiện cực kỳ gian khổ, cuối cùng bao vây và tiêu diệt hoàn toàn tập đoàn quân số 6 hùng mạnh nhất của Đức, bắt sống thống chế Đức Friedrich Paulus. Từ đây, thế công, thủ trên chiến trường Xô Đức đảo chiều. Nước Đức mất quyền chủ động trên chiến trường, buộc phải chuyển sang phòng ngự chiến lược. Chiến dịch Stalingrad không chỉ là bước ngoặt của chiến trường Xô Đức, mà còn là bước ngoặt của cả Thế chiến thứ hai. Hồi còi phản công của phe đồng minh đã vang lên. Nhìn trên phạm vi toàn thế giới, nửa cuối năm 1942, 3 chiến dịch lớn, trận Stalingrad, chiến trường châu Âu, trận Midway, chiến trường Thái Bình Dương, trận El Alamein lần thứ hai, chiến trường Bắc Phi, đã cùng nhau tạo nên bước ngoặt vĩ đại của chiến tranh thế giới thứ hai. 3 trận chiến quan trọng này đã diễn ra như thế nào? Quá trình chiến đấu có những diễn biến thăng trầm kịch tính ra sao? Chúng tôi sẽ tiếp tục giải đáp cho các bạn trong video kỳ tới. Chào mừng các bạn đón xem tập 4 của series Thế chiến thứ hai, Lực vãn cuồng lan, xoay chuyển tình thế.